Tết Đoan Ngọ là dịp con cháu tụ họp về với gia đình, chuẩn bị các món ăn để cúng tổ tiên sao cho ý nghĩa nhất. Trong các món đó, có món bánh xèo là món ăn không thể thiếu trong mâm cúng của người dân miền Tây như tôi. Vừa ăn tôi vừa nghĩ về khoảng thời gian tôi lớn lên cùng mẹ, được mẹ chăm sóc, được mẹ lo lắng, thật là vui biết mấy. Bất chợt tôi cảm thấy lòng bình yên đến lạ. Chào mừng quý vị và các bạn đang đến với chương trình Về Nhà Ăn Cơm được thực hiện dựa trên ý tưởng của Coleman và đội ngũ sáng tạo. Đây sẽ là nơi chúng ta cùng sống lại những kỷ niệm thân thương về bữa cơm nhà thông qua những lá thư mà khán giả gửi về cho chương trình. Bởi vì không có ký ức nào về gia đình mà lại có thể thiếu vắng một mâm cơm. Như Coleman đã chia sẻ với quý vị và các bạn trong những tập Về Nhà Ăn Cơm kỳ trước, thì mỗi gia đình sẽ có những cái món ăn được nấu theo cách rất riêng, và chính cái sự riêng biệt đó sẽ tạo cho chúng ta những kỷ niệm đáng nhớ hơn về gia đình. Và những cái kỷ niệm, những ký ức về gia đình nó sẽ lại càng rõ ràng hơn với những cái thức quà quê hương, với những món ăn mang đậm bản sắc văn hóa dân tộc, văn hóa vùng miền. Những món ăn mà phải đến đúng dịp, đúng mùa thì bạn mới có thể thưởng thức được. Và ngày hôm nay thì Coleman mời quý vị và các bạn cùng theo chân Coleman để tìm hiểu về món bánh xèo miền Tây trong ngày Tết Đoan Ngọ, cùng với những trăn trở của một bà mẹ đơn thân xa quê nhé. Sài Gòn, ngày 9 tháng 6 năm 2019. Tôi được nhận xét là một người dễ gần, dễ chịu và đi đôi với cả chuyện dễ bị người khác ăn hiếp. Một thân một mình ở chốn Sài Thành hoa lệ, tôi phải tự mình mạnh mẽ chống chọi với mọi thứ. Những lần trở về căn phòng trọ ọp ẹp vào lúc tờ mờ sáng, tôi mệt đến nỗi phải nằm vật ra giường, nhìn lên trần nhà cũ kỹ, xám xịt và tự hỏi: tôi đang sống cuộc đời gì thế này? Cuộc đời tôi có xám xịt như vậy không? Và những mệt mỏi cô đơn này có lẽ nào sẽ biến mất khi tôi chết đi không? Tôi là mẹ đơn thân. Chính vì điều này, tôi càng phải cố gắng làm việc để vừa lo cho mình, lo cho con nhỏ và lo cho người mẹ ở dưới quê. Để đủ tiền trang trải, tôi gửi con nhỏ về cho mẹ chăm sóc để tôi có thể toàn tâm toàn ý làm việc. Giỏi quá ha, vậy con nằm xuống ha, bà ru con ngủ nha. Nha, đi nha. Công việc bận rộn làm tôi quên mất bản thân mình là ai. Tôi dần ít về quê, những cuộc gọi cũng thưa dần đi. Nhà tôi cách Sài Gòn hơn 90 km, đủ xa để nó vẫn là một làng quê thanh bình giản dị. Mẹ tôi thích trồng cây. Mẹ thường bảo ăn xong quăng hạt ra đó, cây tự khắc lớn. Nhà tôi nhờ vậy cũng có dăm 3 cây bưởi, cây cam, một vài cây cóc và nhiều loại rau mẹ tự vun trồng. Rau quả ăn không hết, mẹ lại đem cho hàng xóm chứ không bán. Hàng xóm thương nhà tôi neo đơn nên lâu lâu cũng đem thịt cá sang cho. Đang nằm ủ rũ sau một ngày làm việc mệt mỏi, tôi nhận được cuộc điện thoại từ mẹ thông báo rằng: Tít, con tôi sốt mấy ngày liền, và tiện thể mẹ hỏi tôi rằng Tết Đoan Ngọ này có về nhà không? Tự nhiên bao nhiêu mệt mỏi, bao nhiêu nỗi uất ức ùa về. Đôi mắt tôi long lanh, trực trào nước mắt. Tôi quyết định trở về nhà, trở về nơi thân thương, trở về nơi có những món ăn tuổi thơ. Tôi bắt chuyến xe về nhà luôn trong đêm.
Tôi về tới nhà, mẹ đang nằm võng đung đưa trước hiên nhà. Tôi chạy nhanh tới mẹ. Tôi ôm mẹ khóc hu hu như đứa trẻ. Mẹ im lặng vuốt tóc tôi, như thầm tha thứ cho mọi lỗi lầm tôi đã gây ra. Phải chi mẹ một lần lớn tiếng trách móc, đánh chửi tôi, thì tôi cũng đã không cảm thấy có lỗi như vậy. Tết Đoan Ngọ là dịp con cháu tụ họp về với gia đình, chuẩn bị các món ăn để cúng tổ tiên sao cho ý nghĩa nhất. Trong các món đó, có món bánh xèo là món ăn không thể thiếu trong mâm cúng của người dân miền Tây như tôi. Và trong ký ức của tôi, mẹ tôi năm nào cũng làm những chiếc bánh xèo thật vàng giòn để cho tôi ăn. Dần dần nó trở thành món ăn tuổi thơ của tôi. Thật ra tôi không giỏi nấu ăn, và để nấu ăn ngon như mẹ thì càng không. Nhưng năm đó tôi vẫn xuống bếp làm bánh cùng mẹ. Tôi nhìn một vòng căn bếp. Đây là góc tuổi thơ của tôi. Có những thứ thay đổi theo thời gian. Riêng góc bếp của mẹ tôi vẫn vậy. Từng hũ gia vị, cái chén, con dao, mọi thứ vẫn ở nguyên chỗ của nó, như khi tôi còn bé. Có chăng là mọi thứ cũ kỹ hơn, phai màu theo năm tháng. Tôi phụ mẹ vài công đoạn đơn giản, còn những công đoạn phức tạp thì mẹ tôi làm hết. Mẹ tôi là một người kỹ tính, nên thường tự tay pha bột, bỏ bột nghệ sao cho ra màu vàng đặc trưng của bánh xèo. Lần nào cũng thế, mẹ luôn chia bột bánh làm hai, một bên cho hòa cùng hành lá thái mỏng, trứng và các gia vị mặn. Một bên, mẹ cho đường để làm những chiếc bánh xèo ngọt.
Trời, sao con chạy ra đây? Nè, sửa soạn chị ăn nè, bà làm nè. Rồi, nắng quá chạy vô đi nha, bà đi dọn lên ăn nha. Sau một hồi hì hục, mẹ đã cho ra một mâm bánh xèo vàng óng. Nhà thì chỉ có 3 người, ăn không hết, nên tôi cùng thằng Tít mang Cô những Tít chiếc bánh mang bánh xèo sang cho cho cô các Tư cô chú nha. hàng xóm. Đi con. Cô Tít đi theo mẹ nè. Cô Tư ơi, cô Tít qua cho cô Tư bánh xèo nè. Cô Tư ơi. Đây, hai bà cháu sẵn sàng chưa? Nhập tiệc nha. Ngon quá, ngon. Thơm lắm đó, nước mắm của mẹ này thơm lắm đó. Lâu lâu nha, có mẹ về đó nha. Rồi, mẹ lo cho con ăn đó nha. Con cho bánh xèo ngọt này nha. Cô Tít của mẹ ăn thử coi. Bà làm bánh xèo ngon không? Con nữa ha. Nhìn hấp dẫn quá. Đây bà gấp con. Wow, hấp dẫn quá. Tôi ăn thử một miếng, mùi vị vẫn như vậy, béo béo của vỏ bánh, thơm thơm của nhân bánh, cùng với vị nước mắm chua chua, ngọt ngọt. Vừa ăn tôi vừa nghĩ về khoảng thời gian tôi lớn lên cùng mẹ, được mẹ chăm sóc, được mẹ lo lắng. Bất chợt tôi nhìn thằng Tít, nhìn nó ăn ngon lành cười nói với bà ngoại, lòng tôi lại đau nhói. Tuổi thơ của Tít không có nhiều kỷ niệm bên mẹ, không được mẹ chăm sóc như tôi. Càng nghĩ tôi càng có lý do để trở về nhà, cho con tôi một tuổi thơ thật đẹp. Rồi cũng đến ngày tôi lên Sài Gòn lại, thằng Tít mặt buồn rười rượi. Mẹ tôi dặn dò một vài điều. Dưới ánh nắng, tôi thấy da mẹ đã nhăn, nhiều vết đồi mồi hơn trước. Tóc mẹ bạc, sáng lấp lánh dưới ánh nắng. Tôi quay người đi, nhưng cũng chính lúc ấy tôi đã đưa ra một quyết định mang tính bước ngoặt của cả cuộc đời mình. Tôi đi là để khí của ngày Tết Đoan Ngọ với những bữa ăn sum họp gia đình trầm ấm vui vẻ. Tất cả những hình ảnh đó
nó sẽ là một cái thứ mà chúng ta sẽ không bao giờ có thể quên được, cho dù bạn có đi xa đến đâu, bạn có ở bất cứ phương trời nào. Đã bao lâu rồi bạn chưa về nhà ăn cơm? Bữa cơm gia đình mà bạn nhớ nhất là gì? Hãy kết nối với chúng tôi để gửi câu chuyện của các bạn bằng cách gửi link về địa chỉ bên dưới màn hình. Còn bây giờ thì Colorman xin chào tạm biệt.